Chào mừng tất cả các bạn đến với kênh Tiếng Việt miền Nam cho người nước ngoài. Hôm nay Phi và những người bạn đang có mặt tại một cái quán Hàn Quốc, quán nướng Hàn Quốc buffet. Tức là các bạn được chọn thoải mái tất cả các món. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ăn. Thật ra là có thể là nhiều người biết rồi, nhưng mà chẳng qua là mình nói như vậy để các bạn có thể biết là cái cách mà mình nói tiếng Việt khi mà bỏ đồ này đồ kia như thế nào thôi. Vậy nha, mình sẽ bắt đầu hướng dẫn các bạn cách ăn. Mình sẽ chọn một cái miếng salad lớn nhất như vậy, một cái miếng nhỏ hơn, gấp rau, và mình sẽ gấp thịt chín vô, gấp tất cả các bạn thích thịt chín như này đi. Rồi bỏ ra một chút rau, quay rau chưa? Quay sát vô. Rồi một chút kim chi. Cái này gọi là kim chi các bạn. Nha. Rồi cuốn lại thôi. Ghê quá. Đương nhiên là rồi. Bạn có thể đừng làm xấu mặt tôi trên camera không? Chấm thôi các bạn. Bạn thích cái gì chấm cái đó chứ bạn không. Da nóng quá. Nóng. Đây là nóng cái miếng thịt chín á, mới nóng quá. Cái này gọi là bò lá lốp. Cái này cái gì không biết. Bò gì? Thì thịt bò, nhưng mà biết bò gì đâu. Cái này là thịt cũng bò, là khá là một bộ phận trong cơ thể bò. Này là cá gì? Cá ba sa nướng giấy bạc. Giấy bạc là cái này là giấy bạc này các bạn. Tức là cá ba sa ở trong cái giấy bạc và bỏ lên nướng, người ta gọi là cá ba sa nướng giấy bạc. Bên đơn giản. Đó là một số giới thiệu ngắn gọn thôi, nhưng mà các bạn có cơ hội thì tới Việt Nam ăn ha. Cái đây thì chắc nhiều nước trên thế giới có rồi, nhưng mà tới Việt Nam nó sẽ rẻ hơn. Ok, hẹn gặp các bạn ở Việt Nam. Thôi tụi mình ăn nha, đói bụng quá rồi. Bye bye.